Bạn nhìn thẳng vào một nghịch lý, tỷ lệ tốt nghiệp của học sinh Việt Nam luôn ở mức rất cao, gần như chạm ngưỡng tuyệt đối. Nhưng khi bước ra đời, kiến thức thực tế của không ít người vẫn là một dấu hỏi lớn. Phụ huynh quay cuồng với chi phí học tập, áp lực học thêm và những lần thay đổi sách giáo khoa. Trong khi đó, đã có những giai đoạn hàng chục nghìn giáo viên xin nghỉ việc vì thu nhập không đủ trang trải cuộc sống. Còn trên mạng xã hội, các vụ việc liên quan đến bạo lực học đường vẫn liên tục xuất hiện, khiến nhiều người không khỏi lo lắng. Đây không phải là những vấn đề mới, nhưng điều quan trọng là chúng không hẳn bị bỏ mặc mà đang được xử lý trong một bối cảnh có quá nhiều mâu thuẫn giữa kỳ vọng của xã hội và nguồn lực thực tế. Và chính những mâu thuẫn đó biến chiếc ghế Bộ trưởng Bộ Giáo dục trở thành một trong những vị trí áp lực nhất trong bộ máy. Để ngồi vào đó, bạn phải đi qua một con đường không hề đơn giản. Bắt đầu từ vạch xuất phát. Level 1, sinh viên khoa ngữ văn. Bạn bắt đầu tại Đại học Tổng hợp Hà Nội trong giai đoạn đổi mới. Khi nhiều người chọn ngành dễ kiếm tiền, bạn lại rẽ sang Hán Nôm, một con đường khó và ít người theo. Hàng ngày, bạn ngồi trong thư viện, làm việc với những bản thảo cũ, học cách đọc và hiểu từng con chữ cổ. Bạn phải nắm bộ thủ, cấu trúc chữ và bối cảnh lịch sử phía sau. Chỉ cần sai một nét nhỏ, ý nghĩa có thể thay đổi hoàn toàn. Nhưng vấn đề không nằm ở độ khó, mà ở cách học. Lối học vẹt để lấy điểm cao đã ăn sâu từ phổ thông lên đến đại học. Ngay cả ở ngành Hán Nôm, nhiều sinh viên vẫn chỉ tìm cách học tủ để qua môn, thay vì hiểu bản chất con chữ. Bạn thấy nghịch lý, học chữ của người xưa nhưng lại dùng tư duy đối phó. Bạn chọn đi ngược lại, bạn nghiền ngẫm từng điển tích, đọc chậm, hiểu sâu thay vì học mẹo. Điều đó khiến bạn trở thành của hiếm, có kiến thức thật nhưng không phải số đông. Thực tế phũ phàng là phần lớn vẫn có thể ra trường với kết quả ổn bằng cách học đối phó. Một cá nhân học thật gần như không thể thay đổi được thói quen, thi gì học nấy của cả hệ thống. Cái giá bạn trả là một cuộc sống sinh viên không dư dả và con đường khó hơn. Nhưng đổi lại, bạn có một nền tảng kiến thức vững và khả năng nhìn thấu bản chất vấn đề. Thứ sẽ quyết định những bước đi sau này. Bạn vượt qua nấc thang này khi tốt nghiệp là ưu. Sự kiên trì của bạn đã được đền đáp khi trường quyết định giữ bạn lại để bắt đầu lộ trình thăng tiến trong giới học thuật. Level 2, giảng viên và nghiên cứu sinh. Bạn ở lại trường, bước lên bục giảng với tư cách là một giảng viên trẻ. Từ người học, bạn trở thành người dạy. Mỗi ngày bạn đứng trước giảng đường, cố gắng truyền đạt giá trị của văn học cổ trong một thời đại mà mọi thứ đều ưu tiên nhanh và thực dụng. Việc dạy học không hề dễ khi nhiều sinh viên vẫn giữ tư duy học để qua môn. Điểm số trở thành mục tiêu chính, còn việc hiểu sâu lại bị xem nhẹ. Cùng lúc đó, bạn bước vào con đường nghiên cứu sinh. Trong môi trường học thuật, học vị tiến sĩ gần như là điều kiện bắt buộc nếu muốn tiến xa hơn. Và một thực tế bắt đầu lộ rõ, cơn sốt bằng cấp bùng nổ. Nhiều người đổ xô đi làm tiến sĩ để có thêm một danh xưng trong hồ sơ hơn là theo đuổi tri thức. Hệ quả là không ít sinh viên ra trường giỏi lý thuyết nhưng lúng túng khi va chạm thực tế. Bạn chọn giữ vững tiêu chuẩn của mình. Trong giảng dạy, bạn yêu cầu sinh viên phải hiểu, phải tự phản biện, không chấp nhận việc học đối phó. Trong hướng dẫn luận án, bạn buộc họ đào sâu vấn đề, tránh việc xào nấu lại tài liệu cũ. Bạn hiểu rằng khi bằng cấp trở thành trang sức, tri thức thật sẽ bị xem nhẹ. Sau quá trình học tập và nghiên cứu nghiêm túc, bạn hoàn thành học vị tiến sĩ, đồng thời xây dựng được uy tín đủ vững trong môi trường học thuật để bước tiếp. Level 3, thủ lĩnh đoàn trường và phó giám đốc trung tâm nghiên cứu. Bạn rời không gian học thuật thuần túy để bước vào môi trường làm việc với con người. Ngoài giảng dạy, bạn tham gia công tác đoàn và giữ vai trò quản lý tại một trung tâm nghiên cứu. Một ngày của bạn không còn chỉ xoay quanh sách vở. Sáng tổ chức hoạt động cho sinh viên, chiều xử lý giấy tờ, tối họp hành. Bạn bắt đầu học cách điều phối công việc, quản lý con người và làm việc trong một hệ thống có nhiều tầng nấc. Tại đây, một vấn đề khác dần lộ rõ. Hoạt động đoàn thể ở nhiều nơi mang nặng tính hình thức. Các chương trình được tổ chức để đủ chỉ tiêu, báo cáo đẹp, nhưng giá trị thực tế mang lại cho sinh viên lại không nhiều. Bạn không đi theo lối đó. Bạn cố gắng đưa nội dung học thuật và kỹ năng thực tế vào các hoạt động, giảm bớt những chương trình mang tính phong trào. Sinh viên được khuyến khích tham gia nghiên cứu, tranh luận và làm những việc có giá trị cụ thể thay vì chỉ có mặt cho đủ. Song song với đó, công việc quản lý tại trung tâm nghiên cứu giúp bạn hiểu rõ hơn cách vận hành của bộ máy hành chính. Từ phân công công việc, xử lý nhân sự đến cách báo cáo và làm việc với cấp trên. Giai đoạn này giúp bạn rèn luyện khả năng tổ chức và làm việc với tập thể. Bạn bắt đầu được nhìn nhận không chỉ là một người làm chuyên môn, mà là một người có năng lực quản lý, sẵn sàng cho những vị trí cao hơn. Level 4, trưởng phòng đào tạo, nơi giữ vai trò điều phối toàn bộ hoạt động học tập của một trường đại học.
Mỗi ngày bắt đầu bằng việc xử lý hàng loạt vấn đề của sinh viên: thiếu điểm, sai thông tin, không đủ điều kiện tốt nghiệp. Sau đó là các cuộc họp với khoa để sắp xếp chương trình, lịch học, lịch thi. Chỉ cần một sai sót nhỏ, mọi thứ có thể rối lên ngay lập tức. Khi đi sâu vào vận hành, bạn nhìn thấy rõ áp lực thành tích và gánh nặng hành chính. Giảng viên phải dành nhiều thời gian cho giấy tờ, báo cáo, trong khi thời gian tập trung vào giảng dạy bị thu hẹp. Những báo cáo đẹp dần trở thành mục tiêu cần đạt thay vì là kết quả tự nhiên của chất lượng đào tạo. Bạn bắt đầu điều chỉnh từ bên trong, tinh giản quy trình, cắt bớt thủ tục không cần thiết để giảm tải cho giảng viên. Đồng thời, bạn siết lại khâu đánh giá, yêu cầu phản ánh đúng năng lực người học thay vì chạy theo thành tích. Quá trình này đòi hỏi sự cân bằng giữa quy định và thực tế. Đổi lại, bạn tích lũy được cái nhìn rõ ràng về cách một hệ thống giáo dục vận hành và những điểm cần thay đổi nếu muốn cải thiện thực chất. Level 5. Học giả nghiên cứu tại Harvard. Giữa lúc đang làm công việc quản lý ổn định, bạn nhận được cơ hội sang Mỹ nghiên cứu tại Đại học Harvard. Bạn rời môi trường quen thuộc để quay lại vai trò của một người học, nhưng lần này là ở một hệ thống giáo dục hàng đầu thế giới. Mỗi ngày của bạn xoay quanh thư viện, hội thảo và các buổi trao đổi học thuật với những chuyên gia trong nhiều lĩnh vực. Bạn không còn phải xử lý giấy tờ hay các vấn đề hành chính, mà tập trung hoàn toàn vào việc học và nghiên cứu. Sự khác biệt dần lộ rõ, bạn bắt đầu so sánh. Tại sao giáo dục nước ngoài họ làm được như thế này, còn mình vẫn loay hoay với đống quy định cũ kỹ? Bạn nhận ra những lỗ hổng của hệ thống ở nhà không phải do thiếu tiền, mà do tư duy quản lý đã lạc hậu. Ở đây, việc học không xoay quanh điểm số hay bằng cấp, mà tập trung vào tư duy phản biện và khả năng giải quyết vấn đề. Sinh viên được khuyến khích đặt câu hỏi, tranh luận và liên tục kiểm chứng kiến thức bằng thực tế. Điều này khiến bạn nhìn lại hệ thống mình từng làm việc. Khi việc học trong nước còn nặng về lý thuyết và đánh giá bằng điểm số, thì khoảng cách về tư duy và cách đào tạo ngày càng rõ rệt. Bạn không chỉ quan sát mà chủ động tham gia, trao đổi và tiếp cận các phương pháp nghiên cứu hiện đại. Bạn học cách đặt vấn đề, xây dựng luận điểm và phản biện một cách chặt chẽ hơn. Giai đoạn này giúp bạn thay đổi cách nhìn về giáo dục, từ phạm vi một ngôi trường sang góc nhìn rộng hơn của cả một hệ thống. Khi trở về, bạn mang theo không chỉ kiến thức mà là một cách tư duy mới, sẵn sàng áp dụng vào thực tế trong nước. Level 6. Phó hiệu trưởng và phó giám đốc Đại học Quốc gia. Bạn bước lên tầng cao hơn của bộ máy, nơi công việc không còn xoay quanh từng lớp học hay từng bộ hồ sơ, mà là điều hành cả một hệ thống với hàng nghìn con người. Bàn làm việc của bạn mỗi ngày phủ kín các tờ trình về ngân sách, nhân sự và dự án. Lịch làm việc gần như kín từ sáng đến tối, với các cuộc họp giữa các đơn vị, nơi mỗi bên đều có mục tiêu và lợi ích riêng cần bảo vệ. Khi trực tiếp tham gia điều phối, một thực tế hiện ra rất rõ: nguồn lực có hạn, trong khi nhu cầu thì quá nhiều. Trường thiếu cơ sở vật chất, giảng viên chịu áp lực tài chính, còn các dự án nghiên cứu đôi khi tiêu tốn nhiều tiền nhưng hiệu quả chưa tương xứng. Tình trạng chảy máu chất xám, giảng viên giỏi rời bỏ môi trường công lập cũng bắt đầu xuất hiện khi thu nhập không đủ đáp ứng nhu cầu cơ bản. Bạn không thể giải quyết tất cả, nhưng có thể tác động vào cách vận hành. Bạn thúc đẩy các nguồn thu từ nghiên cứu và hợp tác, tìm cách cải thiện điều kiện làm việc và giữ chân nhân lực chất lượng. Đồng thời, bạn phải phân bổ nguồn lực sao cho hợp lý, tránh lãng phí và giảm xung đột giữa các đơn vị. Công việc lúc này đòi hỏi khả năng cân bằng giữa quy định và linh hoạt, giữa lợi ích tập thể và từng cá nhân. Giai đoạn này giúp bạn rèn luyện tư duy quản trị ở quy mô lớn, chuẩn bị cho việc dẫn dắt cả một hệ thống thay vì chỉ tham gia vận hành. Level 7. Giám đốc Đại học Quốc gia Hà Nội. Một hệ thống giáo dục quy mô lớn với nhiều trường thành viên và hàng vạn sinh viên. Công việc lúc này không còn dừng ở việc giữ cho bộ máy vận hành ổn định, mà là xác định hướng đi dài hạn cho toàn hệ thống. Mỗi ngày, bạn phải đưa ra những quyết định liên quan đến ngân sách, chương trình đào tạo và chiến lược phát triển. Bạn làm việc với các cơ quan quản lý, đối tác và các đơn vị trong hệ thống để đảm bảo mọi thứ đi đúng hướng. Từ vị trí này, một vấn đề sâu hơn bắt đầu lộ rõ. Những gì xảy ra trong đại học chỉ là phần ngọn. Các biểu hiện lệch chuẩn trong hành vi của sinh viên, từ thái độ học tập đến cách ứng xử, phần lớn đã được hình thành từ các cấp học trước. Các vụ việc bạo lực học đường liên tục xuất hiện trên mạng xã hội không còn là hiện tượng riêng lẻ. Chúng phản ánh một khoảng trống kéo dài trong giáo dục về nhân cách và kỹ năng sống. Khi sinh viên bước vào đại học, nhiều hệ quả đã hiện hữu. Thiếu khả năng kiểm soát cảm xúc, thiếu kỹ năng giao tiếp và xử lý xung đột. Bạn bắt đầu điều chỉnh theo hướng rộng hơn, không chỉ nâng cao chất lượng đào tạo chuyên môn, mà còn tăng cường các nội dung về kỹ năng sống, đạo đức và trách nhiệm cá nhân. Đồng thời, bạn thúc đẩy việc gắn kết với doanh nghiệp để sinh viên có cơ hội va chạm thực tế sớm hơn. Bạn hiểu rằng nếu không thay đổi từ gốc, đại học chỉ đang xử lý phần hậu quả.
Level 8. Ủy viên Trung ương Đảng. Sau nhiều năm điều hành một hệ thống giáo dục lớn, bạn bước vào Ban chấp hành Trung ương. Phạm vi công việc lúc này mở rộng ra tầm quốc gia. Thời gian của bạn được chia cho hai vai trò: tiếp tục xử lý các chiến lược tại đơn vị và tham gia các hội nghị cấp cao để bàn về định hướng phát triển chung. Những vấn đề đặt lên bàn không còn là lịch học hay chương trình đào tạo, mà là câu hỏi lớn: làm sao để giáo dục thực sự tạo ra nguồn nhân lực chất lượng? Những tồn tại kéo dài bắt đầu hội tụ rõ ràng hơn. Phụ huynh quay cuồng vì chi phí học tập, giá sách giáo khoa và áp lực học thêm. Đã có những giai đoạn nhiều giáo viên rời bỏ nghề do thu nhập chưa đáp ứng được nhu cầu cơ bản. Trong khi đó, kiến thức thực tế của học sinh sau khi ra trường vẫn là một dấu hỏi lớn. Bạn không còn đứng ngoài quan sát, bạn chọn cách đối mặt trực diện, tham gia giải trình trước Quốc hội, đề xuất các chính sách cải thiện thu nhập cho giáo viên và yêu cầu minh bạch hơn trong việc lựa chọn, sử dụng sách giáo khoa. Mục tiêu bạn hướng tới không chỉ là điều chỉnh từng vấn đề riêng lẻ, mà là thay đổi cách hệ thống vận hành, hướng đến dạy thật, học thật và đánh giá đúng năng lực. Ở vị trí này, mỗi đề xuất đều phải cân nhắc giữa nguồn lực, tính khả thi và tác động xã hội. Bạn đang chuyển từ người vận hành sang người định hình luật chơi cho cả hệ thống. Level 9. Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo. Sau nhiều năm ròng rã, bạn chính thức đảm nhận vị trí Bộ trưởng. Bạn trực tiếp điều hành toàn bộ hệ thống giáo dục với hàng chục triệu học sinh, sinh viên và hơn 1 triệu giáo viên. Mỗi ngày của bạn là chuỗi xử lý liên tục các vấn đề tồn đọng. Buổi sáng làm việc với chính phủ về ngân sách và chính sách cho giáo viên. Buổi trưa đọc báo cáo về các sự cố trong trường học. Buổi chiều đứng trước Quốc hội để trả lời những câu hỏi khó liên quan đến sách giáo khoa, chương trình học và áp lực của cả thầy lẫn trò. Một điểm nóng rõ rệt nằm ở câu chuyện sách giáo khoa. Lộ trình cải cách cuốn chiếu theo từng năm khiến mỗi khối lớp sử dụng bộ sách khác nhau, dẫn đến việc sách của anh chị năm trước gần như không thể để lại cho em năm sau. Áp lực chi phí vì thế dồn lên phụ huynh, đặc biệt với những gia đình có nhiều con đang đi học. Chưa dừng lại ở đó, một số tài liệu được thiết kế theo dạng kết hợp giữa sách và vở bài tập, cho phép học sinh viết trực tiếp vào. Điều này khiến phần lớn sách chỉ sử dụng trong một năm học, sau đó không còn giá trị tái sử dụng. Hệ quả là số lượng lớn sách in ra bị bỏ đi, gây lãng phí đáng kể về chi phí và tài nguyên. Bạn xác định không thể dừng lộ trình đổi mới, nhưng cần điều chỉnh cách triển khai. Bạn thúc đẩy việc tách riêng sách giáo khoa và tài liệu bài tập, hạn chế tình trạng sử dụng một lần. Đồng thời, bạn tham gia hoàn thiện cơ chế quản lý giá để tăng tính minh bạch và giảm áp lực chi phí. Tuy nhiên, thực tế vẫn rất phũ phàng. Sự lãng phí cơ học trong giai đoạn chuyển đổi chương trình vẫn cực kỳ lớn. Bạn thừa nhận đây là cái giá quá đắt của một cuộc cải cách thiếu tính toán kinh tế, và bạn đang phải nỗ lực từng ngày để dọn dẹp hậu quả đó. Bên cạnh sách vở, bạn đối mặt với áp lực từ kỳ thi tốt nghiệp. Dư luận muốn ổn định, nhưng hệ thống cũ đã quá tải. Bạn phải đưa ra phương án thi mới, giảm môn, giảm áp lực, nhưng phải đảm bảo tính công bằng cho học sinh vùng sâu vùng xa. Đây là bài toán đánh đổi. Một quyết định sai có thể làm lỡ dở tương lai của cả một thế hệ, và bạn là người chịu trách nhiệm cuối cùng. Bạn phải chấp nhận là người đứng đầu chịu áp lực dư luận lớn nhất. Mỗi một thay đổi, dù nhỏ của bạn, cũng bị đem ra bàn tán, mổ xẻ trên khắp các mặt báo và mạng xã hội. Bạn không còn là ông thầy dạy chữ cổ hiền lành nữa. Bạn phải trở thành một nhà quản trị bản lĩnh, dám đối mặt với những lời chỉ trích để bảo vệ những bước đi dài hạn cho ngành. Nhưng sau tất cả, bạn nhận ra một điều: giáo dục không phải là thứ có thể thay đổi chỉ bằng vài quyết định hay một nhiệm kỳ. Những gì bạn đối mặt không phải là một vài vấn đề riêng lẻ, mà là cả một hệ thống đã hình thành thói quen trong nhiều năm, từ cách học, cách dạy cho đến cách xã hội nhìn nhận về điểm số và bằng cấp. Bạn có thể điều chỉnh chính sách, thay đổi cách vận hành, nhưng để thay đổi cách con người học và nghĩ, cần nhiều hơn thế. Có những thứ bắt đầu chuyển động, có những thứ vẫn còn đó, và có những vấn đề mà dù bạn ở vị trí cao nhất cũng chỉ có thể xử lý từng phần, chứ không thể giải quyết triệt để trong một lần. Chiếc ghế này không phải là đích đến, mà là nơi bạn phải liên tục đưa ra lựa chọn giữa cái đúng và cái khả thi, giữa thay đổi nhanh và ổn định lâu dài. Bạn không thể làm hài lòng tất cả, nhưng nếu có một điều bạn cố giữ thì đó là hướng đi. Giảm bớt những thứ hình thức, giữ lại những gì thực chất. Vì cuối cùng, thứ còn lại sau mọi cải cách không phải là chương trình hay sách vở, mà là con người được tạo ra từ hệ thống đó. Nếu thấy câu chuyện này đáng suy nghĩ, nhớ like và subscribe để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo. Còn bạn, nghĩ sao về những vấn đề tồn đọng này? Hãy comment văn minh bên dưới nhé. Bye!